Nam mô Thiên Địa Tạo Hóa. Nhật Tâm Quang chào tất cả các cô bác anh chị em. Hôm nay Nhật Tâm Quang cùng với cô bác anh chị em chúng ta bàn về một cái vấn đề rất là nóng bỏng hiện nay. Đó là cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine vừa xảy ra mấy ngày qua tại là đất nước phương Tây. Hôm nay chúng ta cứ ngồi trong lu để nói chuyện vũ trụ, nhưng mà Nhật Tâm nói với các bạn rằng Nhật Tâm đang ngồi cùng tất cả các cô bác anh chị em ngồi tại trái tim Việt Nam để nói đến cái bộ óc phương Tây. Đó chính là chúng ta đang ngồi ở trái tim của mẹ trái đất và nói đến cái nơi mà bộ não của mẹ trái đất đang xảy ra cái vấn đề gì. Đó chính là chiến tranh giữa Nga và Ukraine. Và như các bạn đã biết, trong 3 năm qua chúng ta đang bước vào một cái thời kỳ thanh lọc của tạo hóa, thanh lọc của vũ trụ để giúp cho trái đất của chúng ta mạnh khỏe hơn, giúp cho trái đất của chúng ta lấy lại tất cả những cái sức sống để dưỡng nuôi tất cả cái con người chúng ta. Đó chính là cái đại dịch Covid mà chúng ta không hề biết rằng đó chính là cái sự thanh lọc, mà chúng ta chỉ nghĩ rằng đó là một cái loài virus về công nghệ sinh học hay một cái gì đó trên cái cuộc sống của chúng ta. Nhưng thật sự ra về Covid-19 đó chính là một cái bạch cầu của trái đất, bạch cầu của vũ trụ đang cho trái đất của chúng ta thanh lọc toàn bộ cái hành tinh này. Và mỗi con người của chúng ta đang yếu dần bởi vì cái năng lượng, cái sức sống của trái đất của chúng ta càng ngày càng yếu, và trái đất của chúng ta đang bị tổn thương rất là lớn bởi do cái quá trình của con người của chúng ta sống trên trái đất. Chúng ta là những loài vi khuẩn, chúng ta đã làm cái gì đối với cái hành tinh trái đất này? Đó chính là một cái sự gây tổn thương rất to lớn đối với mẹ trái đất của chúng ta. Và cơ thể con người của chúng ta sinh ra cũng là một cái tế bào của mẹ trái đất. Thành ra chúng ta có những cái bộ phận, những cái kết cấu nó y chang như là cái hành tinh trái đất của chúng ta. Chúng ta có những cái bộ phận gì như thế nào trong cơ thể chúng ta và sự sống của chúng ta như thế nào, thì mẹ trái đất của chúng ta cũng có những cái bộ phận nó y chang như vậy. Những cái vấn đề này Nhật Tâm đã chia sẻ với các bạn vào những cái video lần trước. Đấy, các bạn có thể tìm lại và các bạn xem và nghe rõ về các cái bộ phận của trái đất có cái sự tương đồng với con người của chúng ta. Nhưng hôm nay Nhật Tâm xin nói gọn với các bạn một điều rằng là chúng ta đang ở tại Việt Nam, đó chính là chúng ta đang ở tại phần trái tim của trái đất để chúng ta nói về cái vấn đề mà tại cái bộ não trái đất, đó chính là đất nước Nga và Ukraine đang xảy ra cái vấn đề chiến tranh. Và cái chiến tranh này cũng có rất nhiều cái nhà tiên tri trên thế giới đã dự đoán được vào năm 2022 sẽ xảy ra cái chiến sự lớn tại cái phần của đất nước là phương Tây, châu Âu. Thì ở đây Nhật Tâm xin ngồi trên cái phương diện của là thế giới vô vi để đánh giá về cái thế giới hữu vi, để chúng ta có thể nhìn thấy những cái gì nó đang xảy ra trên cái cuộc sống này. Và các bạn có thấy rằng đại dịch Covid đến nay đã bùng phát rất lớn trên toàn cái hành tinh này, và con người chúng ta cũng đang loay hoay trong cái vấn đề mà chúng ta làm sao để khống chế được bệnh tật, khống chế được tất cả những cái sự tổn hại do đại dịch Covid gây ra với con người chúng ta. Và cái sinh khí, cái năng lượng của con người chúng ta càng ngày nó càng mất đi, bởi vì trái đất của chúng ta đang rất yếu. Và sinh ra trên trái đất này, con người chúng ta hay muôn loài vạn vật đều phụ thuộc vào cái địa khí của cái mẹ trái đất, thì chúng ta mới có thể mạnh hay yếu trong cái sức đề kháng của chúng ta mới có thể là duy trì được. Bởi vì chúng ta là một cái sự kết nối liên thông, một cái sự kết nối vững chắc giữa trái đất và con người chúng ta, có một cái sự kết nối và một cái sức hút rất là mạnh để con người chúng ta có thể tồn tại và sống trên được cái hành tinh này. Đó chính là một cái đặc ân, cũng là một cái tình yêu thương của tạo hóa, của vũ trụ đã dành cho con người chúng ta đối với cái hành tinh trái đất này như thế nào. Và hôm nay Nhật Tâm Quang xin chia sẻ với các bạn về cái chiến sự của Nga và Ukraine. Vừa qua thì Nhật Tâm nhìn thấy trên tất cả các cái trang mạng những cái lời bình luận, có người thì nói về đất nước Nga là đúng, có người nói về Ukraine là đúng, và có tất cả con người chúng ta đang dùng cái trí tuệ của hữu vi để đánh giá khách quan mọi vấn đề. Nhưng các bạn có biết rằng Nhật Tâm nhìn vào cái khía cạnh của vô vi, có nghĩa là về cái thế giới vô hình, về cái sự cấu tạo của trái đất, thì Nhật Tâm xin đánh giá với các bạn rằng ở đất nước Nga của chúng ta, ở đây thì theo cái bản đồ này, ở đây là Việt Nam các bạn nhé. Và theo cái trái đất của chúng ta thì Việt Nam chính là trái tim của trái đất, nằm ở cái vùng Việt Nam này và Đông Nam Á. Cái vùng Trung Quốc chính là cái vùng miền của trái đất các bạn nhé. Và tiếp theo là Liên bang Nga ở đây.
Liên bang Nga là gồm có bán cầu phải và bán cầu trái của bộ não của trái đất, và nước Nga là đang giữ cái vị trí chính là bán cầu trái và bán cầu phải. Phía trước mặt của chúng ta là ở đây, đây có nghĩa là bán cầu trái và bán cầu phải của chúng ta. Đấy, thì nước Nga nằm cái vị trí địa lý như vậy, thì đây là một cái sự sắp định của tạo hóa. Bao nhiêu cuộc chiến tranh nó xảy ra, tất nhiên nó sự mất mát về con người, mất mát về kinh tế nó rất là lớn. Nhưng chúng ta không hiểu rằng chiến tranh do đâu mà ra. Chiến tranh là một cái vấn đề mà chúng ta đang dùng một tạo hóa, đang dùng một cái phương pháp, cũng giống như một cái vấn đề mà hóa giải tất cả những cái vi khuẩn, virus, giống như là con người chúng ta đang gây ra tổn hại đến trái đất, và có một cái cuộc thanh lọc tổng thể để giúp cho trái đất của chúng ta khỏe mạnh hơn. Trái đất của chúng ta chống lại tất cả những cái bệnh tật mà do các cái loài virus, vi khuẩn gây ra, và con người chúng ta chính là virus, vi khuẩn đang sống bám trên trái đất. Nhật Tâm nói với các bạn như vậy. Và trong cái virus, vi khuẩn này có những cái loài tốt và có những cái loài xấu. Thì hôm nay những cái virus, vi khuẩn nào mà xấu thì sẵn sàng sẽ bị loại bỏ ra khỏi cái thân thể của mẹ trái đất, đó là con người chúng ta. Thành ra hôm nay chúng ta hiểu được cái quá trình thanh lọc nó như thế nào. Bởi vì đây là còn cái tình thương của tạo hóa, còn tình thương của vũ trụ đối với cái hành tinh trái đất này, thì tạo hóa mới cho chúng ta cái công cuộc thanh lọc bằng đại dịch Covid, để chúng ta quay đầu, chúng ta sám hối, chúng ta tôn trọng thiên nhiên, chúng ta yêu quý muôn loài, để cho chúng ta có thể vạch định lại một cái cuộc sống, một cái tương lai mới, một cái sức sống mới cho hành tinh này. Chúng ta bảo vệ được mẹ trái đất chính là bảo vệ được cuộc sống của chúng ta. Nhưng chúng ta đâu có hiểu ra cái điều đó. Chúng ta cứ nghĩ rằng cái dịch bệnh nó xảy ra và chúng ta cứ áp dụng y học vào, chúng ta cứ dùng các cái bài thuốc, phương thuốc để càng chữa trị, càng xảy ra nhiều cái vấn đề nguy nan đến cái tính mạng con người, và làm sức khỏe của chúng ta càng yếu hơn. Giống như trong cái phương pháp chữa trị của là Tây y, thì chỗ nào đau thì chúng ta chích vào chỗ đó, chiến đấu đến cùng để tiêu diệt virus. Nhưng mà các bạn cứ hiểu rằng Covid-19 chúng ta chỉ cần dùng một cái phương pháp, đó chính là sự hóa giải về hòa bình. Khi những ai nhiễm vào Covid, chúng ta cứ yêu thương thật nhiều, cứ sám hối thật nhiều, quay đầu là bờ, dùng năng lượng của vũ trụ để chúng ta có thể cảm hóa được tất cả những cái cơ thể của chúng ta, các cái tế bào của chúng ta đã sai trái, đã sai lầm từ trước đến nay. Thì Nhật Tâm nói với các bạn một điều chắc chắn rằng các bạn sẽ thoát được cái dịch bệnh rất là nhanh. Nhưng mà mấy ai hiểu được cái điều đó các bạn nhé. Hôm nay thì cái công cuộc thanh lọc đó không phải là riêng về cái đại dịch nữa, mà xảy ra cả chiến tranh. Nếu như chúng ta không chuẩn bị tâm lý và không có những cái kiến thức về cái thế giới vô vi, về cái lời nhắn gửi của tạo hóa, của vũ trụ đến với loài người chúng ta, để thấy rõ tất cả những cái sự thật về mẹ trái đất của chúng ta như thế nào, mà chúng ta đứng trên cái phương diện của con người để nhìn vào cái thế giới hữu vi, thì chúng ta sẽ không đánh giá được tất cả những cái hậu quả khôn lường sẽ xảy ra với con người chúng ta là như thế nào các bạn nhé. Bây giờ chúng ta không bên ai, không bỏ ai. Và hôm nay Nhật Tâm nói rằng ở tại đất nước Nga là bán cầu phải và bán cầu trái, ngay cái mặt trước của là trái đất. Thì đất nước Nga là có một cái diện tích rất là rộng lớn. Bán cầu phải và bán cầu trái ngay cái mặt trước này có cái nhiệm vụ là gì? Đó chính là cái sự quản lý, logic, toán học, và tất cả những cái vấn đề mà tối ưu nhất là nằm tại cái bán cầu trái và bán cầu phải, đó thuộc về đất nước Nga. Đấy, và hôm nay đất nước Nga có một cái sức mạnh tiềm ẩn rất là lớn, chứ không phải là đơn giản như chúng ta và tất cả những cái nhận định khác về cái đất nước Nga của chúng ta. Đấy, và cái bộ não của phương Tây, bộ não của châu Âu đang bị cái gì? Nhật Tâm nói rằng đang bị một cái ổ virus, có nghĩa là đất nước Ukraine có cái vấn đề tuy rằng nhỏ bé nhưng cũng thuộc về cái đất nước Nga, thuộc về cái bộ não. Đấy, thì trong cái bộ não nếu như phát sinh một cái ổ vi khuẩn nó xấu, nó gây hại cho toàn bộ cái bộ não của chúng ta, thì chắc chắn rằng cơ thể của chúng ta và chính cái bộ não của chúng ta sẽ là cái nơi mà trừng trị thẳng tay nhất để đưa tất cả cái virus xấu đó ra khỏi cái bộ não này. Và điều tất nhiên rằng như con người chúng ta không ai mong muốn chiến tranh xảy ra, nhưng mà con người chúng ta muốn để mà giải quyết mọi việc. Tại sao chúng ta không ngồi với nhau để chúng ta có thể hiểu được cấu tạo của trái đất? Chúng ta đừng có làm tổn thương đến tất cả những cái vi khuẩn khác, những cái con người khác đang sống cùng trên cái hành tinh, trên cái đất nước đó, mà chúng ta cứ dùng cái bạo lực để chiến tranh với nhau. Bởi vì chúng ta chưa thấy được thế giới vô vi, nó vi diệu và nó nhìn bằng con mắt của Thượng Đế đến với chúng ta nó như thế nào, thì chúng ta mới dùng cái phương pháp, có nghĩa là như y học người ta dùng phương pháp
đau chỗ nào cho thuốc vào, tiêm chích vào ngay cái chỗ đó để giải quyết cái vấn đề về vi khuẩn xâm nhập. Đấy, và đất nước Ukraine chính là một cái ổ nó tiềm ẩn những cái loài vi khuẩn do nơi khác xâm nhập đến. Thì đó là một cái sự nhận định của đất nước Nga, thì đó là một cái sự nguy hại đến đất nước Nga sau này, có thể nó lan rộng ra cái vấn đề đó. Thì đất nước Nga là một cái vấn đề sẽ giải quyết cái vấn đề đó để giúp cho cái vi khuẩn đó người ta không còn tồn tại những cái vi khuẩn xấu trên cái bộ não của đất nước Nga nữa. Đấy, và trên cái phương diện của những cái con người như chúng ta thì chúng ta nghĩ rằng đất nước Nga là một đất nước xâm lược, nhưng không phải đâu các bạn. Đây chính là cái quy luật của tự nhiên, quy luật của tạo hóa, bắt buộc phải làm như thế. Phải có những cái vấn đề uẩn khúc đằng sau đó, phải có những cái vấn đề mà không thể nào thương lượng bằng lời nói được, thì mới dẫn đến cái vấn đề là phải tiêu diệt, là phải để mà nắm tất cả cái chủ quyền của Ukraine và dừng lại một cái chế độ mới mà thuần theo cái đất nước Liên bang Nga. Đó chính là thiết lập toàn bộ cái bản cầu não phải trái của chúng ta nó đúng trở về nguyên sơ bản thể của nó. Và tất nhiên con người chúng ta không ai mong muốn chiến tranh. Như Nhật Tâm cũng như các cô bác anh chị, chúng ta luôn mong muốn sống trong thời bình, chúng ta luôn mong muốn có cuộc sống hạnh phúc và ấm no. Và cái quy luật cá lớn nuốt cá bé, đó chính là quy luật tự nhiên. Nhưng các bạn cứ nghĩ rằng chúng ta là một con cá bé đi, thì chúng ta sống trên cái thân thể của cá lớn để chúng ta được hưởng hạnh phúc, được hưởng cái sự yêu thương, được hưởng cái sự chiều chuộng của cá lớn, thì chắc chắn chúng ta sẽ cảm thấy rất là thích và hạnh phúc. Khi mà còn hơn chúng ta là một cái cá bé mà chúng ta cứ quằn quại suốt ngoài đời cắn lại cá lớn, như vậy là sẽ bị tiêu diệt ngay chứ không bao giờ được tồn tại các bạn nhé. Chúng ta phải hiểu cái thân thể của chúng ta như thế nào, chúng ta phải hiểu cái bản thân của chúng ta là ai, để chúng ta đặt ở vị trí nào thì chúng ta mới có thể dùng cái trí tuệ của chúng ta mà hành động cho nó đúng. Đấy, và Nhật Tâm nói với các bạn, nếu như các bạn không hiểu ra cái quy luật của chân lý vũ trụ, chưa hiểu ra được về cái thế giới vô vi, nhìn vào cái trái đất của chúng ta theo cả cái bộ phận kết cấu, nói như con người chúng ta, mà chúng ta đánh giá khách quan hơn, chúng ta hiểu hơn về cái quy luật của tự nhiên, thì chúng ta sẽ có một cái phương pháp rất là tốt để chúng ta có thể hóa giải và đưa đến một cái vấn đề về hòa bình, đưa đến cái sự chiến đấu với nhau, vùi dập để mà tiêu diệt tất cả những cái loài virus gây bệnh trên cái thân thể của mẹ trái đất. Chính là bản thân của mỗi chúng ta phải từ tiêu diệt tất cả cái virus xấu xa trong bản thân của mình. Đấy, tiêu diệt tất cả những cái mầm mống gây bệnh. Thì chúng ta muốn làm được điều đó thì chúng ta phải áp dụng vào cái tình yêu thương bằng cái sự sẻ chia, quay đầu sám hối, yêu thương muôn loài vạn vật, tôn trọng mẹ trái đất, thì chúng ta mới mong rằng cơ thể của chúng ta khỏe mạnh được. Trái đất có khỏe mạnh thì thân thể của chúng ta mới khỏe mạnh các bạn nhé. Tất cả các cô bác anh chị em, hôm nay Nhật Tâm chia sẻ về cái vấn đề nguồn gốc của chiến tranh. Nguồn gốc của chiến tranh thì Nhật Tâm đây là đánh giá trên phương diện về thế giới vô hình, nhưng mà đánh giá về cái phương diện nguồn gốc của chiến tranh theo về các cái tôn giáo thì đây là do cái vấn đề sát sanh mà gây ra. Và khi chúng ta sát sanh thì chúng ta để cho tất cả những cái oan hồn của muôn thú nó dày đặc trên tất cả cái hành tinh này, thì chắc chắn rằng những cái vấn đề xui khiến trong cái thế giới vô vi đến với cái thế giới hữu vi, cái sự căm phẫn nhau, muốn tiêu diệt nhau, đó là cái vấn đề chúng ta nhìn vào cái vấn đề về các cái oan gia trái chủ, các cái oan hồn, thì đó là một cái nguyên nhân cũng dẫn đến cái chiến tranh. Và cái nguyên nhân dẫn đến chiến tranh nữa là cái nguyên nhân mà thanh lọc của vũ trụ, thanh lọc của trái đất. Khi chúng ta phát hiện những cái ổ nào, vi khuẩn nào nó có mầm mống gây bệnh, thì chúng ta phải có cái cơ chế, vũ trụ phải có cái cơ chế để mà điều khiển và tiêu diệt ngay cái ổ vi khuẩn đó. Và cái ổ vi khuẩn này tiêu diệt bằng nhiều phương pháp, như là một cái phương pháp chúng ta trị bệnh vậy. Chúng ta có thể dung hòa để nói chuyện, để yêu thương, để vỗ về bằng cái phương pháp để chúng ta có thể dung hòa bằng cái vấn đề thương lượng, có thể để nói với nhau nghe để hiểu. Thì hôm nay không có cái phương pháp để thương lượng được thì chúng ta mới dùng đến cái phương pháp về y học, có nghĩa là tẩy, có nghĩa là tiêu diệt ngay lập tức. Và hôm nay súng đạn về chiến tranh, đó chính là cái phương pháp mà chúng ta trừng phạt và chúng ta là tiêu diệt ngay cái ổ vi khuẩn đó. Nó có cái nguy cơ rất lớn đối với một cái mạng của một cái tế bào, một cái sự sống. Thì hôm nay chúng ta cứ nhìn trên cái phía cạnh của vô vi để chúng ta có thể đánh giá hữu vi. Đất nước Nga là một đất nước hùng mạnh, một cái đất nước mà tạo hóa đã cho một cái màu cơ, nó có 3 cái sọc ngang. Đó chính là cái đại diện cho cái tầng sóng của bộ não của chúng ta, cũng chính là cái tầng sóng của bộ não trái đất mà chúng ta cũng không hề biết. Những cái vấn đề này chúng ta
cần phải nghe, cần phải hiểu để chúng ta có thể liên tưởng đến tất cả những cái bộ phận của trái đất, và chúng ta phải bảo vệ tất cả những cái bộ phận tai, mắt, mũi, miệng, bộ não, trái tim và của trái đất, của lá phổi của chúng ta ở đâu, như thế nào để chúng ta có thể gìn giữ được một cái sự sống tốt cho hành tinh này. Và chúng ta muốn gìn giữ được cái cuộc sống của chúng ta cho hành tinh này thì trước tiên bản thân của chúng ta phải gìn giữ được cái thân thể của chúng ta. Chúng ta tránh đi tất cả những cái loài virus mà xấu xa đang đu bám trong cơ thể của chúng ta. Chúng ta phải thanh lọc chính cái bản thân của mình trước, thì sau đó chúng ta mới mong rằng thanh lọc được cái vũ trụ này các bạn nhé. Và hôm nay vũ trụ đang thanh lọc cho trái đất, đang chữa bệnh cho trái đất, thì chúng ta muốn là những cái vi khuẩn nó tốt đẹp, và chúng ta muốn tránh khỏi cái thời kỳ thanh lọc này thì chúng ta phải là cái con người giải thoát trước. Chúng ta phải tự thanh lọc bản thân mình trước, chúng ta phải hòa bình trong thân thể của chúng ta trước, chúng ta phải yêu thương, phải mạnh mẽ để chúng ta có thể là một cái sự bám chặt vào cái lòng đất, bám chặt vào cái trái đất khi cái công cuộc thanh lọc của vũ trụ bắt đầu xảy ra. Và hôm nay nếu như chúng ta hiểu được cái chân lý và quy luật của vũ trụ tồn tại đến hàng tỷ năm nay đối với con người chúng ta, bởi vì con người chúng ta là một cái thực thể rất là bé, rất là nhỏ, chúng ta chưa có thể làm cái gì đối với cái chưa là cái gì đối với cái vũ trụ này. Thành ra chúng ta đừng có nghĩ mình là tất cả, đừng có nghĩ mình có thể là điều khiển và điều hành để mà thống trị được cái hành tinh trái đất này. Không đâu các bạn nhé. Tất cả từ châu Á, châu Âu, tất cả 5 châu 4 bể, chúng ta đều đang sống ký sinh vào cái trái đất này mà thôi. Và chúng ta đừng có để rằng một cái cuộc thanh lọc nó mạnh mẽ. Khi trái đất của chúng ta quá đau ốm thì tất nhiên tạo hóa sẽ giúp cho trái đất để trái đất khỏe mạnh hơn. Thì trong khi mà chữa bệnh cho trái đất thì chắc chắn rằng con người của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng rất là lớn bởi cái sự thanh lọc, bởi cái tất cả những cái vấn đề mà tạo hóa đang giúp cho trái đất được khỏe mạnh, đang giúp cho hành tinh này có được cái sự sống mới. Đấy, hôm nay chúng ta đã tàn phá quá nhiều vào mẹ thiên nhiên. Chúng ta vì cái nhu cầu của bản thân, vì tất cả cái tư lợi của mình mà chúng ta không hiểu rằng chúng ta đang làm gì với cái cuộc đời này. Hôm nay chúng ta không có trách ai cả. Hãy nhìn lại từ bản thân của mình để chúng ta có thể đánh giá mọi cái vấn đề trên cái thế giới hữu vi này. Và chúng ta là một con người sống trên cái hành tinh này thì chúng ta phải có những cái trách nhiệm, những cái sứ mệnh gì đối với cái cuộc đời này. Hôm nay Nhật Tâm ngồi ở trái tim của Việt Nam và Nhật Tâm nói với các bạn cái điều này để các bạn cùng với Nhật Tâm chúng ta có thể thanh lọc bản thân, từ tẩy rửa bản thân, từ cố gắng hơn và tin vào những cái gì mà sức mạnh của tạo hóa đang giúp cho hành tinh này. Chúng ta đừng có lo nghĩ, đừng có bàn tán về cái việc chiến tranh giữa Nga và Ukraine, nó là phi nghĩa hay là có nghĩa. Hôm nay chúng ta cứ nhìn vào bản thân mình trước. Chúng ta muốn cái thế giới này hòa bình thì chắc chắn cái thân của chúng ta phải khỏe mạnh, phải hòa bình trước thì cái thế giới này mới hòa bình, cái thế giới này mới mạnh khỏe được. Các bạn có hiểu được cái ý của Nhật Tâm nói thì hôm nay Nhật Tâm chia sẻ với các bạn thêm một vấn đề. Dù các bạn có tin hay không tin thì tương lai gần, nếu như cái thông điệp này lan tỏa đến tất cả những cái con người và chúng ta hiểu ra trước thì chắc chắn rằng cái vấn đề tàn khốc đối với cái trái đất này sẽ được dừng lại. Và nếu như hôm nay Nhật Tâm là một cái cá thể nó rất là nhỏ, chỉ là một cái hạt bụi so với cái vũ trụ này, nhưng Nhật Tâm có được những cái thông điệp, có được những cái sự hiểu biết rất là sâu sắc về mẹ trái đất, bởi vì một cái tình yêu thương to lớn của mình đối với cái cuộc sống này. Và Nhật Tâm nghĩ rằng mình sống trên cuộc đời này mình phải có một cái trách nhiệm gì đó đối với cái hành tinh này. Nếu như chúng ta sống vô trách nhiệm thì chúng ta sẽ nhận một cái hậu quả rất là khổ đau cho bản thân và cái đời đời con cháu của loài người của chúng ta. Các bạn hôm nay ngồi ở trái tim Việt Nam thì Nhật Tâm nói với các bạn rằng dù thế giới xảy ra bất cứ cái điều gì, nhưng trái tim Việt Nam vẫn luôn là một cái nhịp đập cho cả cái quả địa cầu này. Một cái sự sống còn tồn tại thì mới tái sinh ra được những cái sự sống khác. Trái tim không bao giờ mất đi các bạn nhé. Và trên cái bộ não của trái đất chính là đất nước phương Tây đang có một cái sức mạnh tiềm ẩn, đó chính là một cái sự ủng hộ rất lớn từ cái đất nước của Trung Quốc, đó chính là cái phần miệng. Cái đầu của chúng ta nghĩ cái gì thông thoáng, tốt đẹp, những cái gì mà chúng ta điều khiển được chính là do cái bộ não của chúng ta. Và bộ não mà đã khiến cho cái miệng của chúng ta nghe theo thì chắc chắn đó là một cái sức mạnh. Bởi vì hòa nó sinh ra từ miệng, cái miệng của chúng ta phúc hòa nó sinh ra từ miệng. Mà hôm nay nói về cái thế giới hữu vi thì Liên bang Nga và Trung Quốc là có một cái mối quan hệ rất là thân thiết.
Và tất cả những cái đất nước khác, nếu như chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta cứ kéo quân đến, đưa vũ khí đến hỗ trợ cho Ukraine để chống lại Liên bang Nga, thì sẽ xảy ra một cái thảm họa rất lớn đối với cái thế giới này. Đó là chiến tranh thế giới thứ 3 sẽ xảy ra, và một cái sự hủy diệt rất lớn trên toàn cầu này. Đó chính là một cái sự hủy diệt về con người, hủy diệt về nhân mạng, hủy diệt về toàn bộ cái đất nước, về toàn bộ cái khu vực của châu Âu. Đấy, không phải đơn giản đâu các bạn nhé. Hôm nay chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta hiểu được cái vấn đề nào đó trong cái khả năng và kiến thức của chúng ta thì chúng ta cứ phát ngôn lên. Nhưng Nhật Tâm mong rằng các bạn đừng có phát ngôn và đừng có nói rằng là bên này bỏ bên kia nữa, mà đây là một cái sự sắp định của tạo hóa rồi, không có gì thay đổi được cả. Hôm nay cái lời của Nhật Tâm có đến được những cái tai của những cái nhà chính trị đấy, có nghe được, và Nhật Tâm sẵn sàng để phân tích, để chứng minh, để cho tất cả những cái người đó người ta hiểu được, để trở về một cái thông điệp hòa bình, một cái thông điệp yêu thương. Chúng ta loại bỏ tất cả những cái vi khuẩn gây bệnh, loại bỏ những cái thành phần xấu trên cái hành tinh này. Thì chúng ta phải dùng bằng một cái phương pháp gì chúng ta có thể loại bỏ được, đó chính là một cái sự chiến tranh hòa bình. Thì chúng ta mới đưa tất cả những cái virus đó nó ra khỏi cái hành tinh của trái đất này, và giữ nguyên lại bản thể dành cho những con người, những cái loài virus có lợi cho trái đất. Đó chính là những con người biết ăn năn sám hối, những con người sống thiện lương trên cái cuộc đời này sẽ được gìn giữ lại, và sẽ có một cái cuộc sống hạnh phúc xảy ra đối với loài người chúng ta. Và Nhật Tâm chia sẻ hôm nay để cho các bạn khi hữu duyên nghe được video này, các bạn phải tự thay đổi thân tâm, và các bạn phải chuẩn bị tâm lý cho một cuộc càn quét rất lớn của vũ trụ đối với hành tinh trái đất của chúng ta. Đó là một cái cuộc càn quét về đại dịch, cuộc càn quét về chiến tranh. Đó là một cái điều mà sẽ xảy ra và không xảy ra nếu như con người chúng ta hiểu được cái chân lý vũ trụ, chúng ta quay về với nhau, sống hòa bình và yêu thương. Hôm nay cả thế giới xin hãy lắng nghe đất nước Nga, xin hãy lắng nghe những cái lời chia sẻ, những cái tâm tư nguyện vọng của đất nước Nga. Chúng ta đừng có vì lợi ích của cá nhân, đừng có vì lợi ích của bản thân, đừng có vì bất cứ cái gì cả, mà chúng ta đang sống chung trên một cái thân thể của mẹ trái đất. Nếu như chúng ta đấu tranh nhau, chém giết nhau thì thiệt hại chúng ta mà thôi, chứ không thiệt hại đến ai cả. Nên kinh tế của chúng ta xây dựng được bao nhiêu năm, và Nhật Tâm nói rằng bao nhiêu cái thế hệ con người đã bị hủy diệt thế hệ này rồi mới sinh ra thế hệ khác, bởi vì do con người chúng ta chưa hiểu được cái chân lý vũ trụ, chúng ta chưa gìn giữ được tất cả những cái bộ phận của mẹ trái đất, chưa yêu thương mẹ trái đất, thì cuộc sống của chúng ta sẽ không còn, sự sống sẽ tái lập. Trái đất vẫn trường tồn nhưng con người của chúng ta mất đi, thì chúng ta vẫn tiếp tục duy trì vào cái cuộc sống đó. Hôm nay cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine đang xảy ra. Nhật Tâm không đứng về phía cạnh của ai cả, nhưng các bạn phải lưu ý cho Nhật Tâm, đất nước Nga đang nắm giữ, đang điều khiển hai cái bộ phận là bảng cầu phải và bảng cầu trái của bộ não của chúng ta, và nằm ngay phía trước của chúng ta. Đây chính là cái sự quản lý logic, toán học, khoa học, tất cả đều tập trung ở đây, và một cái sức mạnh tiềm ẩn gắn kết giữa bộ não và cái miệng của trái đất, thì một cái sức mạnh vô cùng to lớn, nó có thể san bằng tất cả mọi thứ. Chúng ta phải hiểu được cái điều này, và tất nhiên cái trái tim Việt Nam của chúng ta sẽ được bình yên, chứ không ảnh hưởng gì cả các bạn nhé. Và đôi mắt, đôi tai, hai cái bộ phận lá phổi vẫn được bình yên, không vấn đề gì cả, chỉ có cái sự tàn khốc đối với cái bộ não này. Tất cả những cái virus có hại sẽ được loại bỏ bằng một cái vấn đề là chiến tranh hạt nhân. Nó sẽ xảy ra trên khắp cái đất nước châu Âu và phương Tây, và sẽ trở thành một cái vấn đề càn quét rất là lớn, để cho tất cả những cái loài vi khuẩn xấu, vi khuẩn có hại trên cái phần bộ não của trái đất được thanh lọc ra hết, thì lúc đó trái đất của chúng ta mới khỏe mạnh được. Còn hôm nay chúng ta dùng cái phương pháp hòa bình, chúng ta hãy lắng nghe đất nước Nga, để đất nước Nga bày tỏ những cái quan điểm thống nhất về cái sự hòa bình, cái tình yêu thương. Dù chúng ta là một đất nước nhỏ bé, nhưng mà đất nước nhỏ bé đó được cái sự bảo vệ, chở che của một đất nước to lớn, một cái bộ phận to lớn trong cơ thể, thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ được bình yên và hạnh phúc. Và sinh ra con người chúng ta thì ai cũng mong muốn rằng một cái điều bình yên và hạnh phúc đến với cuộc sống chúng ta thôi, chứ ai cũng mong muốn cái gì cả các bạn nhé. Kể cả các nhà lãnh đạo, các người làm quan chức, ai cũng có gia đình, ai cũng có con cái, ai cũng mong muốn cái cuộc sống này nó trường tồn, thì chắc chắn rằng chúng ta chỉ mong muốn cái điều đó. Thì chúng ta đừng có nghĩ rằng nước lớn ăn hiếp nước bé, cá lớn nó nuốt cá bé. Chúng ta là một cái cá bé thì chúng ta phải biết rằng cái bản thân của chúng ta là ai. Chúng ta là một cái tế bào không thể nào tách rời được trên cái trái đất này, không thể nào tách rời được, như bộ phận cơ thể của chúng ta vậy.
Nếu như một cái đất nước nào bị tách rời ra thì chắc chắn bị cắt đi, bị hủy diệt đi, hay là bị thõm vào, bị mất quẹt đi cái bộ phận đó ra khỏi cơ thể thì chắc chắn chúng ta sẽ đau. Đây, mà nhất là trên cái bộ não này, đất nước Liên bang Nga đang làm gì? Đang bảo vệ cho cái bộ não, bảo vệ cho cái bộ não của trái đất, tránh tất cả những cái vi khuẩn, virus có hại xâm lược để mà tiềm ẩn nó sẽ gây ra một cái hậu quả rất là lớn cho cái bộ não của trái đất. Đó chính là đất nước Liên bang Nga các bạn nhé. Hôm nay trái đất của chúng ta và con người chúng ta có cái sự gắn kết rất là lớn với nhau. Chúng ta tồn tại, chúng ta sinh sống, chúng ta là những cái vi khuẩn dừng xây nên cái hành tinh này. Và những cái vi khuẩn này xấu hay tốt thì sẽ được thanh lọc ngay tại trong thân tâm của chúng ta. Và hôm nay chúng ta nghĩ rằng đại dịch Covid hay là chiến tranh có xảy ra thì đó là một cái sự càn quét rất lớn của vũ trụ để cho trái đất của chúng ta được mạnh khỏe. Và những cái điều cơ bản mà con người chúng ta muốn bám trụ vào trong cái thời kỳ thanh lọc này thì chúng ta phải thay đổi thân tâm, yêu thương thật nhiều, cố gắng hít thở năng lượng thật tốt, đoạn đi tất cả những cái thịt của muôn loài, những cái thịt màu đỏ của muôn loài. Chúng ta phải hiểu được cả cái bộ phận của trái đất, phải nguyện cầu, phải chuyển hóa tất cả cái thân thể của chúng ta từ xấu nó thành tốt. Chúng ta đừng có rỗi thời gian mà ngồi đó đánh giá người này người kia, trong khi thân của chúng ta chưa hoàn thiện, trong khi cuộc đời của chúng ta chưa ra cái gì cả, trong khi cái sự mình của chúng ta đối với cái cuộc đời này chúng ta chưa làm được cái gì cả, thì chúng ta phải nên nhìn lại bản thân. Dù cuộc đời nó xảy ra cái gì, phong ba bão táp nó đến như thế nào, nhưng mà chúng ta an nhiên tự tại, một lòng hướng về tất cả những cái sự yêu thương thì chắc chắn chúng ta sẽ là những cái vi khuẩn có lợi bám trụ lại cái hành tinh này nó rất là mạnh mẽ. Và tạo hóa không bao giờ sàng lọc những vi khuẩn có lợi, bởi vì vi khuẩn có lợi sẽ dừng xây cho trái đất được hoàn thiện hơn, được đẹp đẽ hơn. Còn những ai là vi khuẩn có hại sẽ được thanh lọc, không thanh lọc bởi chiến tranh thì cũng thanh lọc bởi dịch bệnh, tai ương nó xảy ra. Sau cái dịch bệnh Covid chúng ta còn tồn tại thì chúng ta cũng trở thành một cái thân thể nó yếu rồi, nó chuyển hóa rất là nhiều cái hậu của Covid, hậu về di chứng Covid. Thì khi chúng ta yếu thì làm sao chúng ta có thể làm được cái gì mạnh mẽ trên cái cuộc đời này? Có đi xâm chiếm được ai đâu, có phải là cơm ăn một ngày 3 bữa, mong cho có giấc ngủ an lành là được rồi. Đấy các bạn nhé. Còn khi chúng ta mạnh thì chúng ta mới miệng hung, chúng ta mới ăn uống, chúng ta mới bắn phá, chúng ta mới quậy phá được. Chắc khi mà sau chúng ta bị nhiễm Covid xong, thân thể chúng ta yếu rồi, chúng ta lo sợ lắm rồi. Chỉ cầu rằng ăn được một ngày 3 bữa, đêm ngủ cho được ngon giấc là được rồi. Còn lúc đó để bon chen vật lộn làm gì nữa. Và cái hậu Covid là cái gì? Để làm yếu đi những cái con người mà ngoan cố, những cái con người mà sân si, những cái con người mà thiểu cảnh, những cái con người u mê. Làm yếu những cái con người đó đi thì mới không có được cái khả năng quậy phá cái trái đất này, không có cái khả năng quậy phá cái hành tinh này. Không tiêu diệt đi nhưng sẽ làm yếu đi. Một phần nào đó sẽ tiêu diệt và một phần nào đó không tiêu diệt. Và chúng ta cứ luôn là những cái vi khuẩn có lợi để chúng ta cùng nhau dừng xây cho trái đất, cho mẹ của chúng ta, cho hành tinh trái đất này được bền vững. Chúng ta là một cái tế bào, một cái nhịp đập, có cùng chung cái dòng máu, cùng chung cái tình yêu thương. Hôm nay tạo hóa đã sắp định, tất cả Thượng Đế đã an bài thì chúng ta cứ an bài theo Thượng Đế. Và cái cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine đừng nói phi nghĩa hay là chính nghĩa, và đây chính là cái vấn đề mà đang thanh lọc của vũ trụ. Những cái tổ vi khuẩn nào mà xấu xa, những cái ổ vi khuẩn nào mà có nguy hại đến trái đất thì sẽ được thanh lọc. Và cái vấn đề những con người đứng ra ở đây đi thanh lọc thì sẽ có một cái sức mạnh tiềm ẩn của tạo hóa sẽ giúp cho một cái thể lực này có thể thanh lọc và càn quét hết tất cả những cái vi khuẩn có hại đối với là cái bộ não của trái đất. Và chúng ta đang sống trong phần trái tim thì chúng ta phải thanh lọc trái tim, chúng ta phải yêu thương thật nhiều, phải cầu nguyện, phải yêu thương, phải tha thứ thì cái cuộc đời này mới cảm hóa được cái bộ não của chúng ta được. Bộ não cảm hóa cho trái tim cảm hóa cho bộ não. Đó chính là hai cái vấn đề rất là quan trọng. Còn riêng cái miệng của chúng ta chỉ làm việc theo cái não của chúng ta điều khiển mà thôi các bạn nhé. Và đất nước Nga đang nắm giữ bảng câu phải và bảng câu trái. Đó là sự quản lý logic, gọi là mỹ thuật và toán học, đó chính là khoa học. Một cái sức mạnh tiềm ẩn của cái bảng câu phải và bảng câu trái ngay cái bộ não của chúng ta nó rất là lớn. Chúng ta đừng có xem thường cái vấn đề đó. Và vấn đề này chính là một cái sức mạnh của tạo hóa đang gia hộ. Từ cái biểu tượng lá cờ cho đến bất cứ cái gì ở đất nước Nga đều là cái vấn đề tạo hóa đang gia hộ cho cái đất nước này có một cái biểu tượng của trái đất. Nếu như chúng ta hiểu được tất cả các cái bộ phận của trái đất thì chúng ta sẽ nhìn thấy được một cái ánh sáng
của một cái kỷ nguyên, ánh sáng của một cái vấn đề mà con người chúng ta cần phải nghe, cần phải hiểu để chúng ta có thể hành trì được. Hôm nay Nhật Tâm chia sẻ với các bạn vấn đề này trên một cái khía cạnh nó trên cái thế giới vô vi, nhìn vào hữu vi, và cái thông điệp của tạo hóa gửi đến con người chúng ta phải hiểu rõ được tất cả các cái bộ phận của trái đất, hiểu rõ tất cả các cái cơ chế hoạt động của bản thân. Chúng ta phải chiến thắng cái cuộc đời này bằng cái tình yêu thương, cái sự quay đầu. Chúng ta đừng sân si, đừng cố chấp, đừng nhìn cái thế giới này bằng một cái con mắt thiện cần của chúng ta nữa. Bởi vì chúng ta chỉ làm một cái phần rất nhỏ so với cái vũ trụ này mà thôi, hành tinh của trái đất của chúng ta. Đấy, vũ trụ muốn không cho chúng ta tồn tại chỉ trong một tích tắc thì chúng ta không còn cái gì trên cái cuộc đời này rồi. Hôm nay tạo hóa thương chúng ta, bởi vì bao nhiêu kỷ nguyên, bao nhiêu tỷ năm mà tạo hóa dừng xây và cho trái đất của chúng ta trưởng thành hôm nay, thì con người chúng ta là một cái tế bào, một cái vi khuẩn nó đang tồn tại trên cái hành tinh này, thì chúng ta phải sống làm sao cho có ý nghĩa, sống làm sao để cái vi khuẩn này có thể dừng xây được cái hành tinh này để cho nó tốt đẹp theo như cái ý nguyện của tạo hóa. Thành ra chúng ta đừng có bon chen vật lộn làm gì, đừng có suy nghĩ ai đúng ai sai làm gì. Trước tiên chúng ta muốn đánh giá mọi vấn đề thì chúng ta phải đánh giá cái thân mình trước. Chúng ta phải làm sao để cái thân chúng ta khỏe mạnh trước, làm sao để chúng ta có thể sống một cái cuộc đời nó không phải lo nghĩ, nhà an nhiên tự tại. Chúng ta sống trách nhiệm với muôn loài, sống có trách nhiệm với trái đất, thì chúng ta mới có thể thực hiện được cái sự hòa bình của thế giới. Còn lại tất thảy mọi vấn đề thì cứ để cho tạo hóa nó thanh lọc, cứ để cho vũ trụ thanh lọc. Chúng ta phải là những cái vi khuẩn có lợi nhất để bám trụ thật chắc vào cái hành tinh này, và chúng ta sẽ tồn tại, sẽ sống qua được cái kỷ nguyên thanh lọc này. Sẽ có rất nhiều cái biến động xảy ra tiếp theo vào những cái tháng tới, vào những cái năm tới sẽ có rất nhiều cái biến động xảy ra. Nếu như con người chúng ta chưa hiểu được cái quy luật của vũ trụ, chưa hiểu được cái quy luật của tự nhiên để thuần hành theo đó mà sống, thì chúng ta cũng chỉ là những cái loài vi khuẩn và sẽ bị đào thải ngay lập tức khi chúng ta sống sai quy luật các bạn nhé. Nhật Tâm chào tất cả các bạn.